Xin mời quý thính giả nghe câu chuyện Rời bến. Bà con của một người bà con dẫn cô lên giúp việc nhà họ vào một bữa trời mưa. Cô vắt đôi tà áo ướt đẫm nước, tròn con mắt phân trần. Xứ gì ngộ quá, đâu cũng có nhà mà không có chỗ đụt mưa. Ở đâu cũng tường rào kín mít, kiếm đỏ con mắt mới gặp được mái hiên. Tôi mới đứng chút xíu đã bị kêu tránh ra cho người ta buôn bán. Phải ở dưới quê, bà con còn đem ghế cho ngồi. Ngay cái ngày đầu tiên đó, cô đã mang một chuẩn mực mới đến với gia đình họ. Tạm gọi là phải ở dưới quê. Ngó mấy con cá rô nằm cạnh rổ bắp cải, cô thẫn thờ. Trời ơi, phải ở dưới quê. Mình nấu cá rô với bông so đũa, ngọt nước dữ lắm. Bông so đũa mùa này trổ trắng trên mấy bờ kinh, mật ơi là mật. Hàng xóm cãi nhau, cô ngó qua rào. Phải ở dưới quê, thế nào cũng có người chạy tới can. Người ngoài nói tiếng ngọt tiếng lạt, cũng đỡ căng lắm. Sau mỗi bữa ăn, cô tần ngần. Phải ở dưới quê, đồ ăn dư như vậy là nuôi được mấy con heo. Cả nhà chủ vừa buồn cười vừa khó chịu. Họ đã sống một cuộc sống được xem là hiện đại đầy đủ. Họ hài lòng với những gì mình có. Nhưng cô giúp việc tỏ ra không mấy hài lòng. Suốt ngày đi so sánh. Mà so sánh với nếp quê mới kỳ cục. Phải ở dưới quê, ra vườn chút xíu là kiếm được rổ rau rồi. Đâu phải mua chi cho uổng tiền. Phải ở dưới quê, mùa này gió trướng thả cửa. Ở trong cái nhà hả họng đón gió sông, mặc sức mà run. Mở máy lạnh làm chi, ngộp quá chừng. Phải ở dưới quê, chặt cây chuối ra ao tập lội, khỏi mắc công đi hồ bơi. Phải ở dưới quê. Mỗi ngày qua, cô lại đưa ra một vài kiểu so sánh mới, chi tiết và tinh tế đến mức đặt cả bụi và cỏ lên bàn cân. Cỏ ở thành thị cũng vô duyên, phải ở dưới quê, cỏ phơi khô đem đốt, lấy cho trồng đậu, trồng dưa. Chủ nhà quen dần, thấy mến cái cách nói thẳng thừng gọn lọn, ngọn ngoẻn tỉnh bơ như thể cái xóm nhỏ heo hút kia mới chính là thiên đường. Và cô, dù đã xa mảnh thiên đường đó mà lòng còn cắm sào ở bến sông, níu mãi bụi ô rô, đọt nhãn lồng, hàng lơn nước xanh rêu, con gà mái quýnh quáng gọi đàn con đến bên ổ mối. Cô hòa nhập chậm, bởi bước chân cô kéo theo hàng hàng ký ức, lớp lớp nỗi nhớ, dễ gì. Mỗi người có một chuẩn mực của riêng mình để vịn vào, đối chiếu so sánh. Chủ nhà từng nghĩ cuộc sống hiện đại sung túc là thiên đường, nhưng bây giờ thì họ hoang mang. Thế giới mơ ước của họ có nguy cơ đổ vỡ trước cô giúp việc ương bướng. Bởi cô không nghĩ vậy. Gì chớ, quê cô là nhất. Cô là người không dễ bị thuyết phục, kể cả lúc buộc phải đồng tình. Cái bếp này không khói, khỏi bị chảy nước mắt. Nhưng không khói thì không thơm mùi củi ướt, mùi những con mối nhỏ, trứng kiến bị cháy vàng, mùi khoai lang mùi trong than. Mỗi khi cô nhưng, nhà chủ thót tim vì thấy mình thua là cái chắc. Nhiều lúc nằm nhìn cái máy điều hòa thấy mặc cảm dễ sợ. Mặc cảm với những ngọn gió phóng khoáng thổi nước chảy tràn lên những bờ sông quê cô. Và việc có nhiều tiền cũng đôi khi làm nhà chủ bẽn lẽn. Họ không bao giờ mua được cái chốn nhớ cho mình với khói đốt đồng, bông khế rụng, mấy con ong bầu vo ve đục kèo nhà làm tổ. 6 tháng, cô chỉ có cái lý duy nhất, phải ở dưới quê mà siêu lạc cả nhà chủ. Họ bắt đầu cảm thấy cái nơi mà họ chưa từng đặt chân đến mới là thiên đường. Bữa cô về quê dự đám giỗ, họ nôn nao như chính mình trở về. Đám trẻ con dậy sớm, lăng xăng dặn: chị hai về nhớ đi câu thác lác, bứt bông súng, hái chùm ruột đem lên cho tụi em ăn nghen. Người lớn rảo qua rảo lại, ngó cô giúp việc nháo nhác bên cái giỏ. Chỉ mấy hộp bánh tây trà lại mà cô nhét vào sổ ra rồi lại nhét vào, mắc tức. Chút nữa thôi, chuyến tàu chữa sẽ đưa cô về lại thiên đường riêng mình. Nhà chủ ngó cái lưng cô giúp việc khuất dần và nghĩ thầm:
Mình đã từng có thiên đường, nhưng nó đã không còn nữa. Cô trở lại nhà chủ, cũng một bữa mưa rào. Dường như cơn mưa cuối mùa, lui cui rửa đôi dép, cô cằn nhằn. Giàu quá, dưới quê bước ra là gặp sình lầy, giờ muốn chết, phải ở thành phố. Chủ nhà hơi khựng lại ngỡ ngàng. Cô vẫn hồn nhiên, đám dỗ làm bánh lẩu khổ, phải ở thành phố, chạy ra chợ mua cho gọn. Lòng cô đã không còn buộc dây nơi bến cũ. Thiên đường của cô cũng tan biến mất rồi. Rốt cuộc không có thiên đường nào hết. Chuyện bình thường thôi, cô đã được tiện nghi thành thị nuông chiều, nhận ra một chuẩn mực mới, một trò chơi nhỏ của thời gian, nhưng mà chơi ác. Biết vậy, nhưng nhà chủ vẫn buồn, vì lòng họ đã neo vào một cô giúp việc quê mùa, hồn nhiên, chân chất của mưa xưa.